Nếu có điều gì đó khiến mọi người căng thẳng, thì đó là vấn đề tài chính. Vào ngày 11 tháng 3 năm 2020, sự bùng phát của coronavirus đã chính thức được tuyên bố là đại dịch. COVID-19 không chỉ bắt đầu đe dọa sức khỏe con người trên phạm vi toàn cầu, nó cũng ảnh hưởng nghiêm trọng đến nền kinh tế. Khi bạn bị công ty sa thải, hoặc doanh nghiệp của bạn phải đóng cửa, hoặc cuộc khủng hoảng này thiệt hại tài chính của bạn theo bất kỳ cách nào khác, có khả năng bạn đang phải vật lộn để kiếm đủ tiền để cuộc sống qua ngày. Cái vấn đề về tiền bạc thường gây lo lắng, bởi vì chúng là mối đe dọa trực tiếp đến ý thức tự bảo tồn của chúng ta. Nếu tôi không có thu nhập thì sao? Nếu tôi trở nên nghèo thì sao? Điều gì sẽ xảy ra tiếp theo? Trong video này, tôi muốn chia sẻ 6 lời dạy của phái Khắc Kỷ sẽ không trực tiếp giải quyết vấn đề tiền bạc của bạn, nhưng có thể giúp bạn thay đổi quan điểm, lấy lại sự tập trung và bình tĩnh, cũng như vượt qua thời khó khăn về tài chính. Các nhà khắc kỷ cổ đại là những bậc thầy trong việc quan sát bản chất con người và bản chất của thực tại, có quan hệ gần gũi với trường phái Hoài Nghi. Họ không quá coi trọng của cải vật chất. Đối với họ, thời gian là tài sản lớn nhất, và khả năng lựa chọn và hành động của chúng ta, họ coi là có giá trị hơn nhiều so với bất kỳ số tiền nào từng có. Sự giàu có chắc chắn là tốt đẹp, nhưng nó không nằm ngoài tầm kiểm soát của chúng ta, mà nó cũng không cần thiết để có được hạnh phúc. Để tồn tại, chúng ta cần thức ăn và chỗ ở, và đối với phần lớn dân số thế giới, ngay cả ở những vùng nghèo nhất trên thế giới, điều này vẫn có sẵn ở mức tối thiểu. Nếu bạn có quyền truy cập vào YouTube thì có thể bạn đã đáp ứng các nhu cầu cơ bản của mình, nhưng đối với nhiều người, điều này là không đủ. Đặc biệt là ở các nước phát triển, tiền có nhiều thứ hơn ngoài việc nó là một cách để trang trải cuộc sống. Chúng ta có thể muốn tự hỏi, tại sao chúng ta lại quá gắn bó với thu nhập hiện tại của mình? Tại sao chúng ta không thể làm, ít nhất là tạm thời, với ít hơn? Có phải vì chúng ta muốn theo kịp Jones? Chúng ta có một nhóm xã hội rất coi trọng địa vị không? Có lẽ chúng ta sợ mất người phối ngẫu nếu không giữ được sự giàu có nguyên vẹn. Nhà triết học Khắc Kỷ Seneca từng viết, sự chung thủy mua được bằng tiền, nhưng tiền có thể hủy hoại. Đây là một trích dẫn khác của Seneca mà bạn nên ghi nhớ. Giả sử bạn coi sự giàu có là một điều tốt, sự nghèo khó sẽ khiến bạn đau khổ, và đáng thương nhất, đó sẽ là một sự nghèo khó tưởng tượng, vì bạn có thể giàu, tuy nhiên, vì hàng xóm của bạn giàu hơn, nên bạn cho rằng mình nghèo đúng bằng mức mà bạn thua kém hàng xóm của mình. Kết thúc trích dẫn. Bất cứ điều gì vượt ra ngoài sự sống còn về cơ bản là lỗi thời. Chẳng hạn, thật tốt khi có địa vị, nhưng theo triết học Khắc Kỷ, chúng ta phải sẵn sàng từ bỏ điều đó, nếu đó là cái giá mà chúng ta phải trả cho sự yên yên. Không một nỗi lo nào trên thế giới có thể ngăn chặn những điều tồi tệ xảy ra. Tuy nhiên, khi gặp khó khăn về tài chính, chúng ta thường đắm chìm trong tương lai và cố gắng kiểm soát những thứ mà chúng ta không có quyền kiểm soát. Nỗi sợ hãi lớn nhất của chúng ta có thể là mất tiền và không thể thanh toán các hóa đơn, nhưng mất tiền không làm mất đi công cụ mạnh nhất mà chúng ta có, đó là khả năng hành động của chúng ta. Hành động không xảy ra trong quá khứ, cũng không xảy ra trong tương lai, nó xảy ra độc quyền trong hiện tại. Hiện tại là nơi tạo ra tương lai, do đó, lo lắng không chỉ hoàn toàn lãng phí thời gian mà còn gây bất lợi cho khả năng hành động khi chúng ta nên làm. Thay vì nhìn chằm chằm vào một con đường dài vô tận đầy chướng ngại vật, chúng ta có thể chia nhỏ các nhiệm vụ của mình và tập trung vào nhiệm vụ trước mắt. Chỉ những gì chúng ta có thể thay đổi ngay bây giờ mới là điều quan trọng. Nhà khắc kỷ đã quan sát thấy rằng mọi thứ mà tự nhiên tạo ra đều có một phần trong vở kịch. Tất cả chúng ta đều ở trong đó cùng nhau và bằng cách giúp đỡ lẫn nhau trong những thời điểm khó khăn, chúng ta hành động vì lợi ích của toàn thể. Nhìn vào cách mọi người hành xử trong một cuộc khủng hoảng, chẳng hạn như cuộc khủng hoảng COVID-19, chúng ta có thể kết luận rằng bản chất con người có khuynh hướng giúp đỡ đồng loại. Hơn nữa, có rất nhiều nghiên cứu chỉ ra rằng giúp đỡ mọi người khiến bạn hạnh phúc. Trong cuốn Những bài suy ngẫm của mình, Marcus Aurelius đã viết rằng chúng ta không nên ngại nhờ người khác giúp đỡ. Tôi trích dẫn,
đừng xấu hổ khi cần sự giúp đỡ. Giống như một người lính xông vào một bức tường, bạn có một nhiệm vụ phải hoàn thành, và nếu bạn bị thương và bạn cần một đồng đội để kéo bạn lên, vậy thì sao? Kết thúc trích dẫn. Khi nhìn vào bản chất của vũ trụ, chúng ta sẽ khám phá ra rằng mọi thứ đều liên kết với nhau. Chúng ta phụ thuộc vào môi trường xung quanh, vào lượng oxy chúng ta thở, vào nhà máy điện cung cấp điện cho nhà của chúng ta, những người nhặt rác của chúng ta, vân vân. Từ chối yêu cầu giúp đỡ trong một thế giới phụ thuộc lẫn nhau là một điều điên rồ. Nếu ít nhất bạn giàu có một chút, thì bạn đã tách mình ra khỏi một nhóm người, đặc biệt là ở Tây Âu, có một mạng lưới an sinh xã hội mạnh đến mức phải trải qua khá nhiều khó khăn và xui xẻo mới trở thành người nghèo thực sự. Bất kể bạn đến từ đâu, những khó khăn về tài chính của bạn có thể dẫn đến mất của cải. Đây là điều khiến mọi người sợ hãi. Nỗi sợ hãi lớn nhất của người giàu là sợ mất tất cả. Ví dụ, Seneca đã khá quan tâm đến các chủ đề như sự giàu có và nghèo đói. Là một chính khách giàu có, ông nhận thức được gánh nặng mà người giàu phải gánh chịu. Đó là những gì bạn có thể mất, nhưng vì vậy anh ta nghĩ, ta có thể trở thành một người nghèo khó, sau đó ta sẽ là một trong số rất nhiều người. Kết thúc trích dẫn. Khi bạn nhìn nó từ một góc nhìn rộng hơn, bạn sẽ thấy rằng bạn không hề đơn độc khi bạn gặp khó khăn về tài chính. Rất nhiều người sống trong nghèo đói, rất nhiều người sống bằng đồng lương. Vì vậy, bạn có thể mất của cải, nhưng sau đó bạn sẽ chia sẻ những rắc rối của mình với nhiều linh hồn. Triết gia khắc kỷ Epictetus đã nói rất rõ ràng về điều này, sự an tâm của bạn quan trọng hơn những vấn đề bên ngoài. Tuy nhiên, khi gặp khó khăn về tài chính, chúng ta thường để hoàn cảnh bên ngoài quyết định tâm trạng của mình. Điều này không có nghĩa là chúng ta không nên cố gắng cải thiện tình hình tài chính của mình. Điều đó có nghĩa là theo quan điểm khắc kỷ, chúng ta phải xác định rõ các ưu tiên của mình, tìm kiếm việc làm, tăng gấp đôi hoạt động kinh doanh của chúng ta, tìm cách kiếm tiền thụ động, không có gì sai trái với điều đó, miễn là chúng ta không hy sinh sức khỏe tinh thần của mình. Tôi trích dẫn, nếu bạn muốn tiến bộ, hãy bác bỏ những lý luận như thế này, nếu tôi bỏ bê công việc của mình, tôi sẽ không có thu nhập, nếu tôi không sửa chữa đầy tớ của mình, anh ta sẽ trở nên tồi tệ, vì thà chết đói, không đau buồn sợ hãi, còn hơn sống sung túc với nhiễu loạn, và thà người hầu của bạn nên tồi tệ, còn hơn là bạn không vui. Kết thúc trích dẫn, điều này có vẻ hơi phi thực tế và cực đoan, nhưng vì các nhà khắc kỷ coi trọng thời gian hơn bất cứ điều gì, họ cho rằng chúng ta nên luôn hướng tới hạnh phúc trong bất kỳ hoàn cảnh nào. Một phương pháp đơn giản mà các nhà khắc kỷ hiện đại sử dụng để làm hòa hợp với một tương lai không chắc chắn là amor fati. Cụm từ tiếng Latin này có nghĩa là yêu mến định mệnh. Amor fati là thực hành nắm lấy tương lai, bất kể kết quả ra sao. Tôi đã làm một video riêng về điều này. Chúng ta có xu hướng bỏ qua những thứ chúng ta có và tập trung vào những thứ chúng ta không có. Điều này có lẽ là do chúng ta coi quá nhiều thứ là hiển nhiên, đến nỗi chúng ta thực sự quên mất mình đã may mắn như thế nào. Marcus Aurelius dạy chúng ta bỏ qua những gì chúng ta không có, và thử tưởng tượng không có những gì chúng ta thực sự có sẽ như thế nào. Tôi trích dẫn, hãy nhìn vào những gì bạn có, những thứ bạn coi trọng nhất và nghĩ xem bạn khao khát chúng biết bao nếu bạn không có chúng. Nhưng hãy cẩn thận, đừng cảm thấy hài lòng đến mức bạn bắt đầu đánh giá quá cao chúng, đến nỗi bạn sẽ buồn khi đánh mất chúng. Kết thúc trích dẫn, có nhiều thứ khác cho cuộc sống ngoài tiền bạc, cơ thể bạn khỏe mạnh, các mối quan hệ của bạn, sự tự do của bạn. Nhưng điều quan trọng nhất chúng ta sở hữu là khả năng lựa chọn của chúng ta. Trong bất kỳ tình huống nào, chúng ta có quyền lựa chọn cách chúng ta đối phó với nó, và điều đó là vô giá. Nếu các bạn thấy nội dung này hữu ích, hãy cho một lượt thích và đăng ký để ủng hộ kênh. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.